Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay ngày 30 tháng 4 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin cập nhật mới nhất về thị trường cà phê trong nước và thế giới, với những diễn biến đang có xu hướng tích cực trở lại. Thị trường cà phê quốc tế trong phiên gần nhất ghi nhận tín hiệu tăng đồng loạt trên cả hai sàn giao dịch lớn. Giá cà phê Robusta trên sàn London tiếp tục giữ đà phục hồi. Kỳ hạn tháng 5 năm 2026 đạt mức 3.681 đô la mỗi tấn. Kỳ hạn tháng 7 năm 2026 duy trì quanh mức 3.481 đô la mỗi tấn. Diễn biến này cho thấy lực mua đang quay trở lại, giúp thị trường giữ được xu hướng tích cực sau giai đoạn tích lũy trước đó. Tại thị trường nội địa, giá cà phê nhân xô trong sáng nay tiếp tục ghi nhận xu hướng tăng nhẹ tại nhiều khu vực trọng điểm. So với đầu tuần, mức giá đã nhích lên khoảng 200 đến 300 đồng mỗi ký, phản ánh sự bắt nhịp khá nhanh với diễn biến quốc tế. Nhiều đại lý và kho thu mua đã điều chỉnh giá theo hướng tăng, cho thấy tâm lý thị trường đang dần chuyển sang tích cực hơn. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, thị trường cà phê hiện đang bước vào giai đoạn phục hồi rõ nét sau nhịp điều chỉnh ngắn hạn. Lực cầu trên thị trường quốc tế có dấu hiệu cải thiện, tạo nền tảng cho xu hướng tăng lan tỏa về thị trường nội địa. Nguồn cung trong dân không còn dồi dào như trước, trong khi nhu cầu thu mua vẫn duy trì ổn định, giúp giá giữ được nền vững. Tuy nhiên, đà tăng hiện tại vẫn mang tính thăm dò, thị trường có thể xuất hiện các nhịp điều chỉnh xen kẽ trước khi hình thành xu hướng rõ ràng hơn. Trong ngắn hạn, nếu giá thế giới tiếp tục giữ vững đà tăng, thị trường trong nước nhiều khả năng sẽ còn dư địa nhích lên thêm trong các phiên tới. Thị trường cà phê ngày hôm nay đang phát đi tín hiệu tích cực rõ rệt, với xu hướng hồi phục và tăng trở lại. Đây là giai đoạn quan trọng, bà con nên theo dõi sát diễn biến từng phiên để lựa chọn thời điểm bán hợp lý, tối ưu hiệu quả kinh tế. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê thế giới. Giá cà phê Robusta trên sàn London tăng đồng loạt. Kỳ hạn tháng 5 năm 2026, 3.681 đô la mỗi tấn. Kỳ hạn tháng 7 năm 2026, 3.481 đô la mỗi tấn. Xu hướng, thị trường quốc tế đang bật tăng trở lại, tạo lực kéo cho giá trong nước. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nội địa tăng nhẹ so với sáng và hôm trước. Mức tăng khoảng 200 đến 300 đồng mỗi ký. Nhiều đại lý và kho thu mua đã điều chỉnh tăng giá trong buổi trưa. Xu hướng chung, thị trường bắt đầu phản ứng theo đà tăng thế giới. Giá cà phê nhân xô theo khu vực. Lâm Đồng, Lâm Hà, 88.000 đồng mỗi ký. Bảo Lộc, 88.300 đồng mỗi ký. Đức Trọng, 88.300 đồng mỗi ký. Di Linh, 88.200 đồng mỗi ký. Đắk Lắk, Cư Mơ Ga, 89.200 đồng mỗi ký. Buôn Hồ, 89.000 đồng mỗi ký. Ea Leo, 89.000 đồng mỗi ký. Cờ Rông Búc, 89.000 đồng mỗi ký. Gia Lai, Pleiku, 89.200 đồng mỗi ký. Iagrai, 89.000 đồng mỗi ký. Chư Prong, 89.000 đồng mỗi ký. Chư Sê, 89.000 đồng mỗi ký. Con Tum, 88.800 đến 89.000 đồng mỗi ký. Đắk Nông, Gia Nghĩa, 89.200 đồng mỗi ký. Đắk Miêu, 89.000 đồng mỗi ký. Đắk Sông, 89.000 đồng mỗi ký. Miền Đông Nam Bộ. Đồng Nai, 89.500 đồng mỗi ký. Bình Dương, 89.500 đồng mỗi ký. Bình Phước, 89.500 đồng mỗi ký. Thành phố Hồ Chí Minh một số kho, 89.000 đồng mỗi ký. Trong bối cảnh hiện tại, thị trường cà phê thế giới đang ghi nhận xu hướng phục hồi khá rõ rệt, với lực mua quay trở lại sau giai đoạn điều chỉnh trước đó. Đây là yếu tố quan trọng tạo nền tâm lý tích cực cho toàn bộ chuỗi thị trường. Ở thị trường trong nước, giá cà phê đã bắt đầu phản ứng theo diễn biến quốc tế, thể hiện qua việc một số khu vực trọng điểm ghi nhận mức điều chỉnh tăng nhẹ trong ngày. Tuy biên độ chưa lớn, nhưng đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang dần thoát khỏi trạng thái đi ngang. Về tổng thể, xu hướng hiện tại đang chuyển dịch từ giai đoạn ổn định sang giai đoạn hồi phục, với nền giá được giữ vững và lực cầu có dấu hiệu cải thiện trở lại. Trong ngắn hạn, thị trường cà phê đang vận động theo nhịp phục hồi,
và có khả năng tiếp tục duy trì đà nhích lên nếu yếu tố quốc tế giữ được sự ổn định tích cực. Tuy nhiên, xu hướng tăng có thể không diễn ra dồn dập mà đi theo từng nhịp điều chỉnh, tích lũy, phản ánh đúng bản chất của một chu kỳ hồi phục bền vững. Ở thời điểm này, yếu tố quan trọng nhất đối với bà con là theo dõi sát từng phiên giao dịch để xác định vùng giá hợp lý, từ đó tối ưu hóa thời điểm bán và hiệu quả kinh tế. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh nhất và sát thực tế nhất diễn biến giá nông sản mỗi ngày. Kính chúc quý bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và bán được giá tốt. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.